Chào các bạn, lại là Minjin Review đây. Hôm nay mình và mọi người sẽ cùng nhau theo dõi tiếp diễn biến của bộ truyện tuyệt phẩm Y Thánh Nha. Tiếp nối với phần trước, sau một đêm bị vợ cho nằm ngủ dưới đất, thì Hạo Nhiên thầm nghĩ có nên tìm hiểu qua về nhà tôi ba đời chưa bệnh đau nhức xương khớp hay không. Đúng là đã đen còn lắm lông mà. Nhưng có điều đã bước được một bước đầu rồi, thắng lợi cũng đang gần ngay trước mắt. Thì đột nhiên bùng một tiếng, động đất à, không phải đấy là hai bé đang bắn pháo chúc mừng cô chủ với cậu chủ sớm sinh quý tử. Hạo Nhiên nghe xong mà nước mắt hai dòng vì thấy thương cho bảo bối trấn gia của mình. Chuyển cảnh, Hạo Nhiên đang trên đường đi tìm hai cha con nhà Tống Thiếu để tính nốt nợ cũ. Nhưng khi xe vừa tới nơi, thì đột nhiên một thiên thần với hai khối u ác tính từ đâu tới dí súng vào hông của nam thần nhà ta. Tô Hạo Nhiên, có người bỏ 1.000 mua mạng của anh. Gian Iggy Sunji à, cuối cùng cũng tới. Nhưng nếu tôi là cô, vừa gặp đã trực tiếp ra tay rồi, cần gì phí lời. Nữ sát thủ nghe Hạo Nhiên nói xong thì cũng không nói vòng vo nữa. Sau khi chúng tôi nhận nhiệm vụ đã bắt đầu quan sát anh rồi. Còn về vì sao chưa hành động, là vì phát hiện anh còn có giá trị lợi dụng. Hạo Nhiên nghe xong thì thầm nghĩ có chút thú vị, lần này sắp sửa đối phó ai nhỉ? Chuyển cảnh tới một căn phòng, một tên đầu súp lơ đang ngồi uống trà đợi Hạo Nhiên. Thằng nhóc, ăn no rừng mỡ vậy mà lại bị người ta treo giá. Theo lý mà nói, mày sớm đã là người chết rồi, biết vì sao tụi tao vẫn chưa động vào mày không? Hạo Nhiên nghe đầu súp lơ nói xong thì vẫn thản nhiên mà trêu ghẹo. Đại ca là vì sao vậy, có phải là vì tôi đẹp trai đúng không? Nhưng tôi sẽ không bán rẻ bản thân mình đâu. Nhưng mà nếu mày muốn giao mỹ nữ ở đằng sau cho tao, thì tao có thể cân nhắc một chút. Súp lơ nghe Hạo Nhiên nói xong thì thấy có chút hóm hỉnh. Nói thật, bọn tao tra ra được, mày và Lam Cương quan hệ rất gần gũi. Mày phối hợp với tụi tao khống chế chặt Lam Cương. Đương nhiên, mày cũng có thể không phối hợp, nhưng về sau thì mày biết hậu quả rồi đó. Hạo Nhiên thấy bản thân vừa bị uy hiếp thì có chút không kìm được lòng, mà vội vòng tay ra sau chộp lấy tay của nữ sát thủ, rồi hướng dẫn ẻm Santo 360 độ, rồi tiếp đất bằng lưng, nhưng vẫn không quên bonus thêm một cước vào đầu ông tõi súp lơ. Thôi thì anh đây xin nhẹ khẩu súng dùng chơi. Giờ mày biết ai mới là thợ săn rồi chứ. Lại nói bà chị này, trên lưng chẳng có tí dao, đi đường cái mông không nhúc nhích, quá mất tự nhiên. Tôi góp ý sau, này cô mặc váy ngắn, có thể gài súng lên đùi, càng che được nhiều hơn một chút. Nữ sát thủ nghe Hạo Nhiên phân tích xong, thì liền kinh hãi mà nghĩ chỉ thông qua quan sát thân thể, đã có thể nói ra hết trên thân giấu thứ vũ khí gì. Thôi thì hai bé qua bên kia ngồi xổm đi. Sau một hồi Hạo Nhiên tra hỏi, nhưng đầu súp lơ có vẻ vẫn muốn cò cưa mà không chịu hợp tác. Hạo Nhiên đành phải dùng đến phi châm để ép cung hắn. Sau một hồi đau đớn rồi thầm nghĩ, pha này thật sự bản thân đã chọc vào nhầm người không thể chọc rồi, thì đầu súp lơ cũng thành thật nói. Tôi tên Tả Minh, từng là sát thủ số 1 dưới trướng Lam Cương. Nhưng lão Lam Cương này trước đó không lâu đã đuổi cổ tôi đi, vì tôi sử dụng một ít tiền của công ty nên bị Lam Cương đuổi đi. Nhưng tôi đã làm rất nhiều việc cho anh ta, không có công lao thì cũng có khổ lao. Anh ta muốn sau này để con trai anh ta lên thay, cũng vì thế nên mới sợ tôi cướp mất vị trí lão đại. Ồ, vậy nếu như Lam Cương không đuổi anh đi, nếu như sau này con trai ông ta thật sự làm lão đại thì anh sẽ làm sao? Đầu súp lơ nghe Hạo Nhiên nói xong thì có chút không phục mà lên tiếng, nhưng sau một hồi nghe Hạo Nhiên nhà ta giảng giải về đạo lý ăn anh ăn em ối giời ôi của thầy Huấn 9,5 thì cũng bắt đầu có chút giác ngộ. Nhưng chưa đợi đầu súp lơ kịp nhập đạo thì Hạo Nhiên đã cho hắn ta một vé đăng xuất khỏi trái đất. Còn bên này, sau khi ẻm sát thủ nhìn thấy đồng đội bị một chiêu của Hạo Nhiên tiễn về miền đất hứa thì lập tức sợ hãi mà quỳ xuống xin giảng hòa. Sau một hồi nghe ẻm hứa hon sẽ cải tà quy chính giống như việc thằng bạn mình hứa từ nay về sau sẽ không nhảy thước kẻ, bút chì với vẽ mìu lên vở của mình nữa, thì Hạo Nhiên cũng bắt đầu có chút mùi lòng mà đồng ý. Thấy Hạo Nhiên vừa rời đi, ẻm ta bắt đầu thở phào nhẹ nhõm, giống như vừa thoát khỏi tay của tử thần. Nhưng chưa đợi ẻm ta bàn mưu tính kế với đồng bọn để quay lại thịt luộc người nhà của Hạo Nhiên, thì đột nhiên từ phía sau một anh Tây Lông da đen xuất hiện, rồi nhận mình là đàn em của anh Hạo. Nữ sát thủ nghe anh Tây Lông giải thích xong thì liền sợ hãi, mà suy nghĩ về cuộc đời mình pha này lại đen tối hơn, tiền đồ của nhà chị dậu rồi. Chuyển cảnh đến Hạo Nhiên đường, hôm nay chính là ngày khai trương của y quán. Từ xa đã thấy Vương Tổng tiến về chỗ Hạo Nhiên mà chào hỏi chúc mừng. Nhưng không chỉ có Vương Tổng đến chúc mừng, mà từ phía sau, Đồng thiếu gia cũng dẫn theo một người bạn của hắn đến chúc mừng, khiến cho Hạo Nhiên cũng có chút bất ngờ. Tô Thần Y, khách sáo rồi, vị này là Triệu đại thiếu gia Triệu Công. Triệu Công nhìn thấy đồng dâm của mình ở trước mặt Hạo Nhiên có chút hơi rén, thì bắt đầu ngứa mồm, mà lên tiếng gáy. Đồng Viễn Trinh, cậu làm gì lại sợ anh ta như thế? Hôm nay tôi nể mặt của em Tâm Di thôi, không phải vì anh ta đâu. Đồng thiếu nghe ông bạn mình chưa biết chữ sợ với chữ rén viết như nào thì liền theo phản xạ mà lùi xa ra,
khiến cho Hạo Nhiên nhìn thấy thì cũng có chút thú vị. Còn bên này sau khi nghe thấy phát ngôn của ông Tĩnh Triệu Công, thì cũng làm cho hai em Thi Thi và Y Lệ có chút khó chịu, mà đứng ngồi không yên. Lão Vương bên này thấy tình hình có chút không ổn, thì liền quay sang trách móc Triệu đại thiếu gia, cậu ăn nói kiểu gì với Tô Thần Y đó? Cậu không muốn đến chúc mừng thì có thể không cần đến. Triệu Công thấy bản thân bị trách móc thì liền lên tiếng đáp trả, Lão Vương tôi có ý gì cần ông quản à? Cũng chỉ có loại người như ông mới xem trọng Tô Thần Y này. Hôm nay để tôi xem, có những ai đến ủng hộ Tô Thần Y đây. Bên trong nhà Tâm Di đang cắm hoa, thì thấy chú Vô Vọng tiến vào rồi nói bên ngoài tình hình có chút ồn ào thì phải. Tâm Di thấy không ổn, thì liền bảo chú Vô Vọng ở lại chuẩn bị rồi tự mình ra ngoài xem. Nhưng khi nhìn thấy ông Tĩnh con Triệu Công đang ở bên ngoài hống hách, thì có chút khó chịu, nhưng mà có anh chồng Bách Nghệ ở đây thì việc gì phải sợ. Còn bên này ông Tĩnh con tóc nâu vẫn đang lên mặt mà gáy lớn, nhưng chưa đợi ông Tĩnh gáy xong, thì từ phía sau một chiếc xe ô tô lao tới tí nữa, thì cho hắn ta một vé đăng xuất sớm. Sau khi thấy một pha đốt lốp của tài xế, thì Triệu Công bắt đầu tức giận mà mắng chửi, nhưng chưa đợi hắn ta gáy xong thì kính xe từ từ mở xuống. Con cái nhà ai mà mất dạy thế kia? Đứng giữa đường còn đứng trước cửa y quán nhà người ta la lối cái gì? Triệu Mõm nghe xong thì định nhảy chế độ bật nhưng mà khoan dừng khoảng chừng là 2 giây. Âu xịt sao vai của người này lắm sao thế nhỉ? Người này ít nhất cũng phải là cấp trung tướng, tư lệnh quân khu chắc cũng cấp này chăng? Nhưng chưa đợi Triệu Mõm rén xong thì từ phía sau Hạo Nhiên đã tiến tới, mà niềm nở chào đón Trương Tư lệnh. Thấy Trương Tư lệnh vui vẻ mà nói chuyện với Hạo Nhiên, thì Triệu Công cũng bắt đầu có chút toát mồ hôi phao câu rồi anh em ạ. Nhưng chưa đợi hắn ta kinh ngạc xong, thì Trương Tư lệnh đã quay sang muốn xin nhẹ cái hộ khẩu của ông Tĩnh Triệu Mõm. Nhưng sau khi nghe Hạo Nhiên nói dây thần kinh của nhóc con này có chút đấu nhầm, thì Trương Tư lệnh cũng vui vẻ mà vào trong, nhưng vẫn không quên bảo Hạo Nhiên đấu lại đường dây bị chập cho ông Tĩnh con tóc nâu. Đồng Thiếu đứng một bên thấy tình hình có vẻ cải thiện, thì liền tới nịnh bợ rồi xin lỗi hai thiên thần ngực to. Thôi thì kẻ thức thời mới là Trang Tuấn Kiệt. Vương tổng thấy ngay cả Trương Tư lệnh cũng đến chúc mừng Hạo Nhiên khai trương, thì có hơi cảm thấy bản thân bị lép vế. Nhưng sau pha xử lý cồng kềnh vừa nãy của ông Tĩnh tóc nâu, hắn ta có vẻ vẫn chưa biết sợ nên vẫn lên tiếng gáy. Trương Tư lệnh người ta đến cũng vì nể mặt Đường thị thôi, liên quan gì đến Tô Hạo Nhiên. Nhưng lời vừa gáy xong, thì từ phía sau giọng nói hung dữ của một người đàn ông vang lên. Đây là thằng danh con nhà ai thế, mất dạy thế kia, chán sống rồi à? Thôi thì trói tên nhóc chết tiệt này lại rồi ném lên lòng đường sắt đi. Triệu Công nghe lão Lam nói xong, thì đũng quần bắt đầu có hiện tượng bị rò nước rồi anh em ạ. Thấy tình hình không ổn Đồng Thiếu liền tiến lên mà buông lời nịnh bợ Cương gia anh bớt giận. Nhóc Đồng lại là mày à? Ấy Lam ca em với thằng kia không phải một bọn đâu, nhưng dù sao nó cũng là đại thiếu gia nhà họ Triệu. Hôm nay là ngày Tô Thần Y mở y quán, anh xem. Lão Lam nghe xong thì cũng thấy xuôi xuôi lỗ tai thì liền đồng ý. Cậu Tô thấy việc này. Hạo Nhiên nghe xong thì liền vui vẻ mà đồng ý. Hôm nay là ngày tốt, dù thế nào đi nữa thì Triệu Công cũng là đến chúc mừng, kiểu gì cũng tặng quà mà. Lão Lam nghe xong thì liền quay sang hỏi Triệu Công hắn ta chuẩn bị quà gì để chúc mừng. Triệu Công nghe xong thì bắt đầu toát hết mồ hôi phao câu mà suy nghĩ. Thôi thì pha này chỉ có ăn cái 3.900.000 rồi, mình đến phá đám thì chuẩn bị quà làm gì? Triệu Công bắt đầu sợ hãi mãi nhìn ngó xung quanh. Kìa sao mặt ai cũng hiện lên chữ nằm đường sắt thế nhỉ? Cơ mà khoan đã, con lừa này ở đâu ra thế? Đúng là sợ quá sinh ảo giác mà. Chẳng lẽ Triệu Công Triệu đại thiếu gia mình hôm nay thật sự phải nằm đường sắt sao? Sáng nay lúc dậy còn chưa vĩnh biệt ma nữa. Bên này Y Lệ sau khi thấy tỷ lệ ông Tõi tóc nâu phải nằm đường sắt rất cao, thì bên này ra ý tưởng mà lên tiếng. Tôi có ý này, hôm nay xem thử những người đến tặng quà ai lớn nhất đến lúc đó bảo Triệu Công tặng một phần giống thế. Lão Lam nghe xong thì vỗ tay tán dương không ngớt rồi xung phong đi đầu. Cậu Tô, hôm nay lão Lam tôi đem 10 triệu đến làm quà. Số tiền ít ỏi này nói thật tôi cũng ngại lấy ra, nhưng chỉ thay một ít tâm ý của tôi thôi. Thấy lão Lam xung phong đi trước, Vương tổng tiếp bước theo sau cũng không kém cạnh mà đưa ra 10 triệu để làm quà. Ông Tõi Triệu Công nghe số 10 triệu thì vẫn có chút đắc ý mà thầm nghĩ, chỉ là 10 triệu thôi, bổn thiếu gia vẫn còn chịu được. Hôm nay tôi muốn cho cậu thân bại danh liệt. Đột nhiên từ phía xa một chiếc siêu xe Ferrari phóng tới rồi dựng lại trước y quán. Sau đó một thiên thần với 2 quả bưởi 5 roi bước xuống. Ông Tĩnh tóc nâu nhìn thấy thiên thần tiến về phía mình, thì tưởng bờ rồi vuốt tóc chào em, nhưng thiên thần ngực to bảo điếu, rồi chạy tới ôm chầm lấy Hạo Nhiên. Đúng là ôi con sông quê mà. Anh Tô, chúc mừng anh hôm nay mở y quán, tiền thù lao anh trị bệnh cho tôi với quà mừng, hôm nay tôi đem đến hết. Bé Thi và Y Lệ đứng ngoài thấy anh rể mình bị cọ sát thân thể hơi nhiều, thì có chút khó chịu, rồi cùng nhau bắt tay để chống giặc ngoại xâm. Tiểu thư Cư Mi Eva, cô đem theo bao nhiêu tiền đến mừng thế?
Tiểu thư nghe xong, thì liền lấy ra một tấm thẻ mệnh giá 100 triệu nhân dân tệ rồi nói, một chút lòng thành không đáng là bao. Hạo Nhiên nghe xong thì vui vẻ mà nhận lấy, cơ mà nhìn sau ông Tĩnh Triệu Công, thì có vẻ sắp lên cơn nhồi máu cơ tim rồi anh em ạ. 100 triệu, con bé ngoại quốc này có quan hệ gì với Tô Hạo Nhiên thế? Lão Lam và Vương Tổng nghe tiểu thư nói 100 triệu chỉ là một chút lòng thành, thì dây thần kinh rén bắt đầu hoạt động, thôi thì nếu còn không vào trong thì không còn mặt mũi để vào đâu. Tưởng đâu sau pha sốc tập 2 thì Triệu Công sẽ sợ hãi mà lùi bước về sau, nhưng mà điều anh em ạ, ông Tĩnh con vẫn nghĩ 100 triệu thì sao chứ? Triệu đại thiếu gia đây tuy không có nhiều tiền như thế, nhưng chỉ cần mình làm đứa con ngoan của mẹ 1 năm thôi thì đã kiếm được rồi. Đúng là con trai cưng của mẹ mà. Nhưng chưa đợi bầu không khí xung quanh hạ nhiệt thì từ phía sau, thì trưởng Chu liền chạy tới rồi không ngừng la lớn nói, Tô Thần Y, tôi thật sự không ngờ. Hạo Nhiên thấy thị trưởng vừa chạy vừa nói làm cho sắp nói không thành lời, thì liền khuyên bảo chậm lại một chút. Cậu thật sự là niềm tự hào của thành phố Tùng Sơn chúng ta mà. Hạo Nhiên nghe xong, thì mặt kiểu what ơ kìa, mình có làm gì đâu mà lại tự với hào nhỉ. Cứ như thế thì thân phận răng hổ lộ tẩy mất. Triệu Công sau khi phân tích qua về gia cảnh của thị trưởng, thì mặt đắc chí mà nghĩ ca này có vẻ nuốt cũng dễ trôi thôi. Nhưng mà điều anh em ạ, thị trưởng bắt đầu kể lại chuyện Hoàng thất nước giờ vừa gọi điện đến cho nước chúng ta, để chúc mừng, đồng thời gửi phần quà 100 triệu euro. Hạo Nhiên nghe xong thì cũng bắt đầu có chút toát mồ hôi phao câu rồi, pha này có muốn giấu cũng không giấu nổi nữa. Bé Thi và Y Lệ nghe xong thì mắt sáng long lanh rồi nghĩ, anh rể mình đúng là một cái mỏ đã to lại còn không đáy mà. Còn Triệu Mõm bên này sau khi nghe xong số tiền mừng, thì bắt đầu rơi vào trạng thái chết lâm sàn, rồi nước mắt hai dòng mà nghĩ, phận con trai 12 bến nước, con trai cưng của mẹ bất hiếu, chỉ có thể lái chuyến bay mang số hiệu U70 của thành phố Lâm thôi, đúng là đen như bìu chó mà. Một bên này, sau khi nhận được tin Hoàng thất nước giờ công khai chúc mừng một y quán nhỏ khai trương, thì bắt đầu cho người điều tra về lai lịch của Tô Hạo Nhiên. Chuyển cảnh vào trong y quán, mọi người đang hăng say nói chuyện, rồi thưởng thức không gian trong này. Thì có người vào báo cáo với Trương Tư lệnh, việc 3 năm trước Vương Tử nước giờ bị sát hại, lúc đó bệnh viện đã tuyên bố rằng Vương Tử không qua khỏi. Nhưng sau đó lại sống lại một cách kỳ tích, tất cả công lao đều là của Tô Thần Y. Trương Tư lệnh nghe xong thì trầm mặt suy nghĩ, rồi phát lệnh cho mọi người điều tra cho rõ lai lịch của Hạo Nhiên. Chú Vô Vọng sau khi biết tin, thì cũng liền chạy vào để kể lại chuyện cho Tâm Di nghe. Tâm Di nghe xong thì không khỏi sửng sốt mà suy nghĩ, thật sự càng ngày càng nhìn không thấu anh ta rồi. Bên ngoài sau khi báo tin cho Hạo Nhiên biết, thì thị trưởng muốn mời phóng viên đến để phỏng vấn riêng cho Hạo Nhiên, nhưng mà ấy đừng thị trưởng Chu, người ta đang muốn giấu mà ngại lại cứ thích bới lông tìm vết thế nhỉ. Thôi thì việc hôm nay kết thúc tại đây đi. Nếu Tô Thần Y khiêm tốn như thế thì không làm lớn việc này lên nữa. Nhưng hôm nay y quán của cậu khai trương, tôi chắc chắn sẽ cắt băng khai trương giúp cậu. Hạo Nhiên nghe mọi chuyện có vẻ xuôi xuôi thì liền vui vẻ mà đồng ý. Thôi thì tiết mục nhận quà cũng đã xong, Hạo Nhiên bắt đầu với công việc chính của mình là chữa bệnh. Tâm Di đứng một bên quan sát Hạo Nhiên làm việc, thì thấy có chút đẹp trai rồi bắt đầu say như điếu đổ. Cơ mà chưa đợi Tâm Di hoàn hồn, thì đột nhiên giọng nói la mắng của phụ nữ vọng vào. Tô Hạo Nhiên, cái tên chết tiệt, anh với tôi yêu nhau bao nhiêu năm rồi, mà anh mặc kệ tôi như vậy. Hạo Nhiên nghe xong thì không chút phản ứng, nhưng bên phía của Lão Lam thì thấy có chút hơi ngứa lỗ nhị, mà lên tiếng cho người đuổi người phụ nữ này ra ngoài. Ta nghe thấy mình bị dọa đuổi, thì bắt đầu quỳ xuống ôm lấy chân bàn mà ăn vạ. Các người đừng đụng vào tôi, trong bụng tôi có mang con của Tô Thần Y đấy. Đột nhiên Triệu công tử bên ngoài cất tiếng nói để thêm dầu vào lửa. Mọi người khoan hãy động tay, người phụ nữ này đang có mang, lại liên quan đến Tô Thần Y, vậy cũng nên nghe lời của Tô Thần Y nói trước. Tóc Tím nghe thấy có người bênh vực mình thì liền quay sang lịnh bợ. Tô Thần Y, bệnh nhân này anh có nhận không? Và lại người ta còn đang mang con anh làm ra chuyện không bằng cầm thú này, anh có xứng đáng với Tâm Di không? Tưởng đâu Tâm Di nghe xong thì sẽ nổi cơn thịnh nộ rồi chất vấn Hạo Nhiên, nhưng chị đây bảo điếu, Triệu công, anh tưởng tôi là con khở à? Lão Lam nghe hắn ta nói xong thì cũng thầm nghĩ ông Tĩnh con này, nằm trên giường không thích mà lại thích ra nằm đường sắt đây mà. Triệu công thấy tình hình không giống như mình nghĩ thì bắt đầu cá cuống rồi, nhưng mà đã phóng lao thì phải theo lao thôi. Tô Hạo Nhiên anh đừng tưởng anh tài giỏi lắm, hôm nay tôi phải làm chủ cho người phụ nữ đáng thương này. Tôi phải khiến toàn Tùng Sơn biết Tô Hạo Nhiên anh là người như thế nào. Hạo Nhiên nghe xong thì cũng thấy có chút thú vị, đúng là hảo hán mà, nhưng hảo hán thì thường hay hết vai rất sớm, tôi bảo đảm lát nữa sẽ không có ai làm chủ cho anh đâu. Triệu công pha này nghe Hạo Nhiên nói xong thì cũng sợ đái ra máu rồi anh em ạ. Thôi thì thím này ngồi xuống trước để tôi xem thử thím có thật là đang mang thai không. Tóc Tím nghe thấy mình bị chê già thì có chút hơi ngứa lỗ nhị mà la mắng. Được rồi, vậy cô tên gì? Nếu cô đã là bạn gái cũ của tôi, vậy chúng ta hẹn hò nhau khi nào?
Sau một hồi vê tay bấm mạch rồi nghe cô ta nói, mình tên Trương Tiểu Lan, trước khi anh kết hôn với Đường đại tiểu thư thì đã luôn hứa cưới tôi, nhưng đột nhiên anh lại mất tích rồi sau đó tôi nghe tin anh kết hôn, đúng là cái đồ vô sỉ. Hạo Nhiên sau một hồi bắt mạch thì cũng phát hiện Tiểu Lan này thật sự có thai, nhưng bắt anh đây đổ vỏ thì thật sự là không dễ đâu. Hạo Nhiên muốn xét nghiệm ADN nhưng Tiểu Lam tưởng Hạo Nhiên lừa mình nên say điếu. Nhưng mà tôi có cách đơn giản hơn, chỉ cần cô chịu phối hợp, tôi chắc chắn có thể làm xét nghiệm ADN trước mặt mọi người. Triệu Công nhìn thấy cây kim khểu ốc nằm trên tay của Hạo Nhiên, thì có chút khinh thường rồi gật đầu đồng ý cho Tiểu Lan xét nghiệm. Tiểu Lan thấy thế thì cũng liền đập bàn mà ra oai, nhưng chưa đợi cô ta gáy xong, thì từng mũi kim đã được Hạo Nhiên trang trí lên trên đầu của cô ta. Sau một hồi châm kim như trích ven của các bác sĩ dưới gầm cầu, Hạo Nhiên cũng bắt đầu hỏi rõ về hộ khẩu của cô ta. Tôi tên Trương Tiểu Lan, năm nay 28 tuổi, là công chúa của thành Bất Dạ. Triệu Công nghe xong thì chỉ biết sợ hãi mà suy nghĩ âu xịt, công phu khểu ốc này sao mà ảo thế nhỉ? Vậy đứa bé này là của ai? Là của Đồng đại thiếu gia, Triệu Công cho tôi 1 triệu, để khiến anh mất mặt trước mặt mọi người. Ông Tĩnh Triệu Công nghe xong mà chỉ thấy trong đầu vang vọng lên tiếng nói đầy yêu thương, xin vĩnh biệt cụ. Triệu Công, Đồng Viễn Trinh đã tàu lượn trước rồi, chỉ còn lại anh thôi. Loại người như anh trong phim chỉ sống được nhiều nhất 2 tập thôi, anh nghĩ tôi nên xử lý anh thế nào? Triệu Công thấy bản thân rơi vào thế bí, thì định dí tốt bảo thị trưởng Chu cũng đang ở dưới lầu, anh có thể làm gì tôi chứ? Thấy Triệu Công sắp bị chiếu tướng hết cờ mà vẫn không phục, Hạo Nhiên đành bói cho hắn ta một quẻ, nhưng đáng tiếc ông Tĩnh con này lại quay vào ôm mất lượt anh em ạ, chỉ e rằng anh vừa bước chân ra khỏi y quán thì đã phơi thây giữa đường rồi. Triệu Công nghe xong thì liền sợ hãi mà đá vỉa, như hải quay xe rồi tàu lượn chạy đi. Nhưng mà chạy đâu cho hết nắng bây giờ. Hắn ta vừa rời đi, thì Lam Dũng chạy vào báo tin Triệu Công lái xe ra ngoài đụng phải người ta, lúc lý luận bị đối phương đấm cho một đấm chết luôn rồi. Đúng là ngu thì chết chứ bệnh tật gì. Cậu Tô, vậy người phụ nữ này phải xử lý thế nào? Đừng làm khó cô ta, lão Lam, ông phái người đưa cô ta về nhà họ Đồng đi. Hạo Nhiên nói xong thì Tâm Di cũng đi đến rồi động viên chồng mình. Chuyển cảnh Hạo Nhiên đang đứng đợi Tâm Di tan làm về. Trên đường về Tâm Di bắt đầu ngỏ lời nhờ Hạo Nhiên giúp đỡ. Thành phố Logistics Đông Á được xây dựng tại khu phát triển cạnh biển của huyện Hát, trong đó có một mảnh đất nền là của Đồng thị. Đồng thị bây giờ đang muốn lấy mảnh đất đó để làm lớn chuyện. Hạo Nhiên nghe xong thì thầm nghĩ nếu cậu ta đã không biết hối lỗi vậy cũng không cần nương tay làm gì. Sau khi về đến nhà, Tâm Di vừa tập yoga vừa kể lại chuyện cho Hạo Nhiên nghe. Sau một hồi tâm sự mỏng thì Hạo Nhiên cũng thấy có chút thú vị mà lên tiếng. Vậy nếu như anh giải quyết giúp em việc này, thì em phải thưởng cho anh như thế nào đây? Cơ mà thấy bà xã tập yoga tốt như thế, chi bằng. Nhưng chưa đợi Hạo Nhiên nói xong thì Tâm Di đã theo phản xạ, mà tung mạnh một cước về phía sau. Nhưng đáng tiếc bé càng giãy giụa thì càng dễ vào thế hơn thôi. Tưởng đâu tối nay sẽ có một trận chiến oanh tạc để thu phục con quái vật 3 đầu này. Nhưng mà điếu anh em ạ, sau khi nghe Tâm Di nói sẽ thưởng cho mình một nụ hôn thì Hạo Nhiên cũng đồng ý, mà lên giường ngủ. Chuyển cảnh đến khu mở rộng của huyện Hát, Hoàng thiếu gia, người của Đường thị đến rồi, nói không chừng Tô Hạo Nhiên cũng đến theo. Nhưng mà có vẻ tóc bổ luống vẫn chưa biết được sự lợi hại của men chính nhà ta, nên vẫn đắc ý, mà cười nói. Còn bên này Hạo Nhiên cũng đang đứng quan sát khu mở rộng, rồi sau đó gọi điện cho đàn em của mình. Nếu cậu đã đến thì cậu chắc chắn biết tôi đang làm gì. Bây giờ trong thành phố Logistics Đông Á có một tòa nhà hơi chướng mắt, cậu có cách gì không? Anh da đen nghe Hạo Nhiên nói xong, thì vừa gặm xiên nướng vừa lảy ra ý tưởng cho nổ tung tòa nhà. Đúng là dân cày mai cờ giáp quá 180 phút đây chưa đâu. Hạo Nhiên nghe ông đệ ruột nói xong, thì thầm nghĩ không biết nó đang gặm xiên nướng hay đang bú đớ, mà ý tưởng đi vào lòng đất thế nhỉ. Cơ mà không để Hạo Nhiên suy nghĩ xong thì anh da đen đã hứa, như đinh đóng cột là chắc chắn sẽ không xảy ra sai sót. Tuy nghe anh da đen nói có hơi hư trúc, nhưng lại rất mộ dung phục. Vậy thì chuyện của tòa nhà Đồng thị cũng nhất định phải xong trong đêm nay. Nói xong Hạo Nhiên liền quay người rời đi, rồi vào phòng của bà xã. Thấy Hạo Nhiên vào phòng, Tâm Di liền hỏi về cách để giải quyết tình hình. Nhưng Hạo Nhiên không những không nói mà còn quay sang trêu ghẹo Tâm Di, khiến cho anh suýt chút nữa là được học cách ăn cốc bằng mặt mà. Giờ mọi người cũng biết tại sao đàn ông không bao giờ sống thọ bằng phụ nữ rồi chứ. Yên tâm đi, tòa công trình yếu ớt như bã đậu hũ đó của Đồng thị, nói không chừng tối nay sẽ sập ngay đấy. Tâm Di nghe Hạo Nhiên nói xong, mà chỉ thầm nghĩ pha này lại không được Hạo Nhiên đá lưỡi lêu thật rồi. Chuyển cảnh đến công trường, hai anh công nhân đang ngồi uống rượu, rồi tâm sự mỏng xem thằng nào đi gặp chị Huệ trước. Thì đột nhiên Hạo Nhiên xuất hiện từ đằng sau rồi nhanh tay thử độ bền của nón bảo hộ, mà hai anh đang đội. Cơ mà có vẻ nón bảo họ này là hàng Shopee đang săn sale, nên nện một cái đã vỡ. Rồi anh em ạ, thôi thì mình cứ lôi hai người đến nơi an toàn trước đã.
Xử lý xong mọi việc Hạo Nhiên liền gọi cho anh da đen chuẩn bị cho phát nổ tòa nhà, rồi hẹn gặp nhau ở khách sạn Hải Cảnh ngoài thành phố Logistics. Tâm Di đứng trong phòng, thì không ngừng suy nghĩ xem Hạo Nhiên thật sự là đang muốn làm trò gì. Chẳng sẽ tòa nhà Đồng Thị sẽ sập thật sao? Chú Vô Vọng cũng tiến vào báo cáo nhân lực đã chuẩn bị đầy đủ để đi cứu nạt. Nói xong chỉ thấy ầm một tiếng thật lớn từ bên ngoài. Ở động đất à? Không phải chẳng lẽ tòa nhà đó của Đồng Thị thật sự sập rồi sao? Tập hôm nay đến đây thôi mọi người ơi, nếu mọi người thấy hay, thì cho mình xin một like, và nhấn đăng ký kênh để ủng hộ Min Jin Review nha.